Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Nếu các bạn đang hóng tập 10 của Kiếm Lai phần 2 thì hãy chuẩn bị tinh thần đi, vì theo những gì mình soi được từ trailer và đối chiếu với nguyên tác, đây có thể coi là bước ngoặt tâm lý quan trọng nhất kể từ đầu mùa đến giờ. Tâm điểm của tập này chắc chắn là khoảnh khắc Thôi Đông Sơn bái Trần Bình An làm sư phụ. Trước tiên, phải nói qua một chút về Thôi Đông Sơn, đừng để vẻ ngoài thiếu niên môi hồng răng trắng của hắn đánh lừa. Hễ là người đọc Kiếm Lai thì sẽ đều bị ấn tượng về Thôi Đông Sơn, bởi vì nhân vật này được tạo thành bởi sự tổ hợp của các loại mâu thuẫn. Những hành động và lời nói của hắn khi nhìn vào, nếu như thấy rất khó chịu, rất phản cảm thì khả năng cao sẽ đưa đến một kết quả tốt. Ngược lại cũng vậy, hễ mà thấy thiếu niên này ngây thơ và vô hại thì chắc chắn là kẻ này đã từng bước dẫn dụ đối phương vào cạm bẫy, khiến kẻ đó phải thân tàn ma dại mới thôi. Việc hắn bái Trần Bình An làm sư phụ là do bị Văn Thành lão tố tài ép buộc, trong lòng hắn cực kỳ không phục. Hắn coi thường Trần Bình An là kẻ nhà quê, kiến thức nông cạn, tư tưởng hủ nho. Hắn đi theo Trần Bình An với một tâm thế, để ta xem cái thứ đạo lý rỗng đời của ngươi trụ được bao lâu trước hiện thực tàn khốc. Quay trở lại với nội dung chính, sau khi ba thầy trò của Giả Thịnh tách ra khỏi đoàn người Trần Bình An không lâu thì đột nhiên xuất hiện ở phía trước là một thiếu niên áo trắng. Thiếu niên này dùng giọng điệu vô cùng khoa trương, nói ra nội dung cũng cực kỳ hoang đường, đó là đệ tử Thôi Đông Sơn bái kiến sư phụ. Nghe vậy, Trần Bình An lúc ban đầu vẫn còn bị sự hoang đường trong lời nói của Thôi Đông Sơn làm cho bất ngờ. Nhưng ngay sau đó, thiếu niên áo trắng còn làm ra các hành động khoa trương hơn nữa, đó là bắt đầu khẳng định bản thân nắm rõ đường đi nước bước từ đây cho đến tận Đại Tùy như lòng bàn tay, đảm bảo mọi người sẽ có một chuyến du học thoải mái vô cùng. Thấy Trần Bình An vẫn còn thờ ơ, thế là Thôi Đông Sơn lại tiếp tục bày ra các loại thần kỳ vật phẩm. Thiếu niên này gọi những vật đó là lễ bái sư. Ý của thiếu niên này là nếu Trần Bình An chịu nhận hắn làm học trò thì những thứ này sẽ thuộc về Trần Bình An. Những vật đó ví dụ như là cuốn sách tên là Trạch Bị Tinh Quái Đồ. Sách này cũng tương tự như cuốn Đoạn Thủy Đại Nhai của Lý Huệ ấy, nhưng bên trong đã có sẵn 5-6 loại tinh mị rồi. Mà tinh mị là gì? Các bạn có biết không? Đó là các sinh linh đặc biệt, chúng tồn tại với những chức năng rất thú vị. Ví dụ như có loài tinh mị chuyên trang điểm cho nữ nhân, lại có tinh mị chuyên lật sách cho người khác đọc. Ngay cả mấy con cá mà A Lương ném vào trong sách của Lý Huệ cũng là một loại tinh mị, tác dụng của nó cũng tương tự như là một cái camera vậy. Thôi Đông Sơn lại giới thiệu tiếp, trong phần lễ bái sư này còn có một chiếc bút lông tên là Thôn Mặc Tử Ngư bút. Điểm đặc biệt là bút này sau khi dùng xong thì không cần rửa, vì tinh mị trong bút sẽ làm sạch đồ bút lông bằng cách ăn hết mực còn thừa. Ngoài 2-3 loại đồ chơi thú vị dùng trong thư phòng ra thì hắn còn đưa ra một thứ vô cùng có giá trị, đó là một thanh bản mệnh phi kiếm có sẵn linh tính. Chỉ cần để thanh kiếm này nhân chủ thì nó có thể tự hành động dựa theo tâm ý của chủ nhân, thậm chí là nó còn có thể tự tu luyện để mạnh lên nếu như có Trảm Long Thạch cho nó dùng. Nhưng đối với những đề nghị hấp dẫn của Thôi Đông Sơn thì Trần Bình An vô cùng chắc chắn mà khẳng định không thu ngươi làm đệ tử. Sau đó trở đi là Thôi Đông Sơn dùng mọi thủ đoạn, từ dụ dỗ, đe dọa, cầu xin đều không được Trần Bình An thu nhận. Đoàn người cứ như vậy mà đi đến Hoàng Đình Quốc. Thật trùng hợp, lần này lại đến đúng lúc người dân nơi đây đang tổ chức đại lễ mừng thọ cho Giang Thần Hàn Thực. Vậy, vị Giang Thần Hàn Thực này là ai? Vị Giang Thần này được người trong chốn tu luyện tôn xưng một tiếng là Giang Phủ Quân, và hắn là một con dao long. Kẻ này đã làm mưa làm gió ở đất Hoàng Đình này rất lâu rồi. Nếu nói hắn là kẻ đại gian đại ác thì cũng không đúng, vì hắn không tùy ý sát hại dân thường. Nhưng tên này lại là trùm bảo kê cho những kẻ mà người tu luyện gọi là tán tu. Mà những kẻ gọi là tán tu này thì đại đa số đều hành động vì lợi ích bản thân. Chúng sẽ không để ý đến hậu quả mà chúng gây ra khi tranh đoạt tài nguyên tu luyện với nhau. Trong sự kiện lần này, đã có sự kiện hơn 20 nhân mạng bị mất đi một cách vô nghĩa do nhóm tán tu xuất hiện trong buổi tiệc mừng lễ của Hàn Thực gây ra. Mà Hàn Thực có biết việc này không? Hắn có biết, nhưng hắn có làm gì không? Hắn không. Vậy thì người dân Hoàng Đình Quốc cung phụng hắn, thờ kính hắn để làm gì? Nhưng mà những điều đó thì có liên quan gì đến Trần Bình An không? Phải nói thật ra là toàn bộ triều đình Hoàng Đình Quốc lẫn Hàn Thực và đám tán tu xuất hiện trong thịnh lễ tại tập 10 này hoàn toàn không liên quan gì đến việc du học của đám người Trần Bình An. Cho nên vốn dĩ những thiếu niên thiếu nữ này chỉ cần vào ở trọ là Thu Lô khách sạn theo như lời giới thiệu của Thôi Đông Sơn, là nơi có linh khí nồng đậm, rất thích hợp cho việc tu luyện của Lâm Thủ Nhất, là mọi chuyện sẽ bình yên. Đợi đến khi mọi thứ ổn định là có thể tiếp tục lên đường đi đến Đại Tùy theo đúng tiến độ là được. Nhưng bởi vì ngay sau đó là nội dung Trần Bình An dùng 2 tia kiếm khí muốn cho Thôi Đông Sơn đi bán muối, nên tập 10 này phải thêm nội dung để đẩy sự mâu thuẫn giữa hai người lên một tầm cao sao cho xứng đáng với quyết định chơi tất tay của Trần Bình An dùng để đối phó với Thôi Đông Sơn. Thế nên mới có cảnh Trần Bình An phẫn nộ trước cảnh gia đình vô tội phải bỏ mạng thê thảm trước những kẻ tu luyện vô pháp vô thiên. Liệu rằng tiếp theo đây Trần Bình An sẽ làm ra hành động gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.